Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biển đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Cha ơi, con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết reo ca, cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả khối tình đồng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương, cha ơi, con khóc cha, cha ơi, con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biển đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm dòng lệ thấm xuống hồn con. Oh,
trần bất nhiễm trần phạn bất ư thị. Vì nghe sai của mộc nhi tác duyên xuân thiết nghe bản nhi thành tình đồ. Sở vì đạo nội ngoài trung gian vô trược nghệ thánh phạm vô hiền tổng thanh. Bồ Tát liều đầu cam lồ thị năng linh nhất trách biến thập phương. Tinh chuyên cậu ế tầng quyên trừ phổ sái quan tài tất thân tình. Giao hữu mật ngôn cần nghi đại bi thần chủ trì tụng thiên thủ thiên nhãn vô ngài đại bi thần. Thank you.
biệt quá. Bình biệt ta. Yeah.
Nam lần lễ Nam mô Ta Bà giáo chủ điều ngự bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lâm hoa giáo chủ Di Lặc Tôn Phật Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát Đại Hạnh Phổ Điện Phật. Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát Chư Tôn Bồ Tát Ma Phật. Như Lâm Đầm Lễ Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Di Đà Phật. Đại Nghệ Bi Quan Thế Âm Bồ Tát Đại Thế Chí Bồ Tát Đại Nguyện Địa Tạng Bồ Tát Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Dùng cái này, cái này.
Bình thân quy đây bạc cơm đầy nặng ước mong cha ơi đây ngọc với đây lòng đây tình còn đồng công thương nhớ nghĩa sanh thành nuôi dường chưa trà xong giờ đây con chậu đội trước thương linh thành tâm dân cơm chay đạm bạc nguyện hương linh thi từ nạp thọ chứng minh tấm lòng của cháu con cần y tam thừa giáo sư tùng bảy đức như lai chư linh thừa tư phật lực tác hóa bảo liên đại nam mô đại bảo như lai nam mô bảo thắng như lai nam mô diệu xà ta như lai nam mô hoàng bá thắng như lai nam mô ni bồ hề như lai nam mô cam lộ bồ như lai nam mô a di đà như lai nam mô tăng bà đẳng tăng a đa bà lô di đế ấm tam bà ra tam bà ra giờ đây đội trước thương linh con hiền cháu thào xin phát nguyện đội tan đề tỏ lòng hiếu kính đối với từ phụ nguyện nghe hương linh chứng minh gia hộ nghe tấm lòng của cháu con cày có công cha chẳng qua chiều
tàn hạn, mình tôi bước âm thầm. Đường về hôm nay đã vắng bóng cha, nhớ mãi dáng người cha yêu xưa. Cha yêu ơi, mình còn trong mưa, giờ này ngồi đây lòng thương nhớ cha đã rời xa. Kỷ niệm thơ ngây ngày xưa quá êm đềm, ngọt ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu suốt cuộc đời. Cha yêu ơi, con nhớ không quên ngày đó, khi con thơ khôn lớn bên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa ngọt ngào thơ ấu, giang đôi tay ôm ấm con thơ vào lòng. Vườn là ánh sáng dọi đường con bước, cha ơi mãi không quên tình cha. Vắng bóng cha, nhớ mãi dáng người cha yêu xưa. Cha yêu ơi, mình còn trong mưa, giờ này ngồi đây lòng thương nhớ cha đã rời xa. Kỷ niệm thơ ngây ngày xưa quá êm đềm, gọi ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu suốt cuộc đời. Cha yêu ơi, con nhớ không quên ngày đó, con thơ khôn lớn bên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa ngọt ngào thơ ấu, cuộc đời ai biết đâu ngày mai. Con không quên năm tháng bao la tình cha, giang đôi tay ôm ấm con thơ vào là anh xa dọn đường con bước. Cha ơi mãi không quên tình cha. Vẫn nhớ hoài về cha, bao năm nhọc nhằn gian nan,
hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con sống sâu nghĩa tình trường sâu. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con hơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối đèo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa ơn. Những ơn tình con không biết sao để viết thành lời. Ơi cha hiền, cha có hiểu, con thương cha nhiều lắm cha ơi. Một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con sống sâu nghĩa tình trường sâu. Lúc con ôm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con hơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối đèo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa.
suốt trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa. Tại đây khi bà mất á, ông thì hay hỏi má đâu rồi, thì má ơi bây giờ má ở đây rồi. Đây xong rồi, xong rồi, xong rồi. Bây giờ là bà đã về chung với má rồi. Ông là nhà giáo, là một thầy thuốc. Lắp ngang. Đây là hết sức là thương con là cháu. Trong công việc thì ông rất là con xin thay mặt gia đình cảm ơn thân bằng quyến thuộc, bạn bè, anh em, hàng xóm cũng như các con cháu đã phụ giúp gia đình chúng tôi đưa tiễn linh cụ ông đến ăn nghỉ cuối cùng trong thời gian tan gia bối rối còn nhiều thiếu sót. Xin quý vị có thiền không cảm bỏ qua. Nam mô A Di Đà Phật, xin đa tạ. Nam mô Tây Phương Tiếp Dân Đạo Sư A Di Đà Phật. Nam mô Đệ Nhân Hồn Vương Bồ Tát Các Đại Chứng Minh Kim Thời Tam Kiên Thần Tâm Thái Mô Môn. Nam mô Nhất Tâm Cung Kính Đệ Nhân Hồn Vương Bồ Tát sanh năm 1938 mất ngày 25 tháng 9 năm Giả Thìn Vương thọ 87 tuổi nhập vị thần. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi lão.
ngóng tin vui cùng rừng nào lá xác sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngồi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui cùng rừng nào lá xác sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này vết mực nào xóa bỏ không